Một tay. Các người đến đây làm gì? Chẳng phải các người đi cắm túc sao? Trí nhớ một gì kém như vậy à? Nam nhân bên ngoài không được tham dự giáo huấn trong nhà. Hôm qua mới nói, hôm nay quên rồi sao? Nghe nói đủ về vụ, nhưng không rất là dữ. Không chi cũng tính là cha đó. Khổ sở đang bị ra đi dẫn nó đến. Chỉ xin nhận được cha một chút đã tân rồi. Rồi đi làm gì đủ với các người. Đi đi. Quang Lan! Quang Lan! Quang Lan à! Cha trở về rồi sao? Quang Lan! Quang Lan! Cha! Đừng lo, Cha! Cuối cùng con gái cũng được gặp cha rồi. phòng gì nha. Vừa rồi nghe mẹ cô hỏi, con sinh là chớ mong ta. Đúng. Con gì mấy ngày nay con ngủ được một đêm ngon chứ. Mắt nó cũng đỏ hết cả đi. Dạ không, con trai sinh là một Trung tâm xương khớp cẳng cốt đang chạy Không đi à? Chi tiết hôm nay, ưu tiên cho 50 người đau nhức xương khớp cẳng. Đi từ từ từ. Mèo nó ăn cơm nữa. chịu khổ. Nhà đi cũng đã đi, cùng một đi. Ở phòng cao Ai điểm đi đi nó đi. trong sơn thảo. Bạn đi đi. Tôi không buồn nấu cơm, mình chỉ để nấu cơm mà ăn. Đâu cho con mèo đi ảnh hưởng riêng cái lỗ kia kìa. Chắc cha, Cho nên con cả đi dạo. Đấy, hai đứa về cái đồng tiểu súc sinh không biết tớ thân. Cái con nhà này là Mày có thay đồ không? không. Mày trả lời không với ai đấy? Gào đu đấy, uống rượu. bây giờ bạn lại nhớ ta là cha của nó phải không? Hả? Bạn có biết vì sao bác già dám nói lại trong tôi hay không? Bạn hỏi đi, bản thân con có biết không? Cả ngày lêu lỏng ở bên ngoài, quen với một đám bạn không ra gì. Uống rượu chơi quả, ăn nói bừa bãi, lại còn ăn những cái chuyện chuyện kia, cũng nói sang với mày chuyện là thành hư. Lời sai rượu nói ra bị người ta nghe thấy, là bị truy cứu lại. Như vậy chẳng phải là đã ghi ra quả tay rồi sao? Cái quả tài trời. Toilet. Miu. Toilet Miu này.